Một sĩ quan quân đội Ukraine ở gần tiền tuyến phía nam thành phố Poznan nói với BBC rằng tình hình ở khu vực này hiện rất nguy cấp. Chiến lược quân sự của Nga dường như nhằm bao vây thành phố Poznan, một trung tâm tiếp viện quan trọng ở khu vực Donbass, miền đông Ukraine. Sĩ quan Ukraine cho biết các chỉ huy quân đội dường như muốn giữ vững vị trí của lực lượng Kiev ở khu vực này bằng mọi giá, bất chấp nguy cơ mất thêm quân và các nguồn lực khác. Ông nói rằng cách tiếp cận này tạo ra một số nồi hầm, tức là các vùng lãnh thổ rộng lớn bị lực lượng Nga bao vây. Một trong số nồi hầm như vậy nằm ở phía nam Poznan, giữa Nevekenhini và Zanohorivka. Chúng tôi không có kế hoạch tiến về thành phố Donetsk trong thời gian tới, vậy tại sao chúng tôi phải giữ các vị trí gần Neveke trong khi chúng tôi đang đánh mất Hini? Sĩ quan Ukraine đặt câu hỏi. Ông tin rằng phương án tốt hơn nhiều là rút lui về Hini với tổn thất nguồn lực tối thiểu và giữ các vị trí đó. Khi đối phương có nhiều quân và tài nguyên hơn, chiến lược cố thủ này là liều lĩnh, sĩ quan Ukraine nói thêm. Hãy nhìn vào khu vực Donetsk, nó giống như một con bạch tuộc. Để bảo vệ tất cả xúc tu, cần một số lượng lớn hơn nhiều các vị trí, các trạm quan sát cần phải giữ lại các nhóm xung kích lớn hơn nhiều vì Nga đang cố gắng tấn công từ mọi phía, sĩ quan Ukraine nhận định. Theo sĩ quan Ukraine, một số lữ đoàn đã bị xóa sổ khi chiến đấu dọc theo đồi hầm do chỉ huy muốn cố thủ các vị trí. Thay vào đó, họ nên rút quân và thu ngắn tuyến phòng thủ. Roman Pohorily, một nhà phân tích và đồng sáng lập bản đồ Ge Ipitate chuyên theo dõi diễn biến mới nhất ở tiền tuyến Ukraine, cho biết binh lính Ukraine hiện đã rút lui khỏi làng Neveke để tránh bị bao vây. Điều đó có nghĩa là mối đe dọa bị bao vây không còn nghiêm trọng nữa, nhưng các sĩ quan ở tiền tuyến cho biết việc rút lui đáng lẽ phải được thực hiện từ lâu. Sĩ quan Ukraine cho rằng sinh mạng và nguồn lực của quân đội Ukraine đã bị lãng phí để bảo vệ khu vực mà họ không thể giữ được. Lực lượng Moscow đang tiến về phía Zakhove, một thành phố cách Poznan 35 km về phía nam. Các lực lượng Kiev tại khu vực này xác nhận giao tranh đã leo thang trong thời gian gần đây. Diễn biến này cũng được phản ánh trong các cuộc họp báo hàng ngày của Bộ Tổng tham mưu Ukraine. Hôm 12 tháng 9, Bộ Tổng tham mưu Ukraine thông báo có 32 cuộc giao tranh theo hướng Poznan và 48 cuộc theo hướng Zakhove. Họ đang cố gắng củng cố các vùng bên sườn để có thể tiến gần hơn đến Poznan, bao vây một nửa thành phố và sau đó bắt đầu xóa sổ thành phố này, Thiếu tá Sesekhotsky thuộc Lữ đoàn 59 Ukraine cho biết. Trung tá Olezhenen, chỉ huy tiểu đoàn xe tăng thuộc Lữ đoàn 110 Ukraine cũng cho biết quân đội Nga đang tiến dọc theo hai bên sườn ngoài cuộc tấn công trực tiếp vào Poznan. Tuy nhiên, ông khẳng định đối phương hiện tập trung chủ yếu vào sườn phía nam theo hướng Zakhove. Binh lính Ukraine nói rằng quân đội Nga tấn công các vị trí của Ukraine theo nhóm nhỏ và thường không có xe bọc thép đi kèm. Họ cử 2 hoặc 3 người cố gắng tiếp cận một điểm nhất định trên cánh đồng. Sau đó, những người khác cũng nỗ lực tiến tới đó. Và khi họ có 10 đến 15 người, họ sẽ cố gắng tấn công chúng tôi, Thiếu tá Sekhotky giải thích. Theo quân nhân Nazaten thuộc Lữ đoàn 33 Ukraine, điều khiến khu vực Zakhove trở nên khó khăn trong cả phòng thủ và tiến công là do địa hình bằng phẳng. Chúng tôi liên tục pháo kích vào các cánh đồng. Nga mất cả phương tiện và người của họ, Ten nói, đồng thời cho biết lữ đoàn của ông đang giữ vững vị trí của mình trên tiền tuyến. Zakhove được kết nối với Poznan bằng đường bộ. Đây là một phần trong hạ tầng di chuyển binh lính và vật tư trên tiền tuyến. Nếu Nga chiếm được thành phố này, họ có thể tiến về phía bắc để tấn công Poznan theo một hướng mới, nhà phân tích Roman Pohorily cho biết. Một khả năng khác là Nga có thể tấn công quân đội Ukraine ở Uleza từ phía sau. Đây là một thành phố ở phía nam của tiền tuyến Donbass mà Nga đã cố gắng chiếm giữ kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự ở Ukraine. Theo sĩ quan Ukraine, những sai lầm chiến lược mà Kiev đã mắc phải trước đây khiến họ chỉ còn một cách duy nhất để bảo vệ Poznan và ngăn Nga kiểm soát toàn bộ khu vực Donetsk. Sĩ quan Ukraine cảnh báo một mặt trận Bakhmut mới có thể được thiết lập ở khu vực này. Nga đã tuyên bố kiểm soát Bakhmut gần một năm trước và nơi này đã bị tàn phá nặng nề sau các cuộc giao tranh khốc liệt. Mặt trận Poznan vẫn là một trong những khu vực nóng nhất trên tiền tuyến dài hơn 1.000 km ở Ukraine. Đây là một trung tâm hậu cần huyết mạch nằm ở nút giao của các trục đường sắt tiếp viện quan trọng nhất của Ukraine. Các chuyên gia cảnh báo việc mất Poznan sẽ đẩy Ukraine vào một kịch bản nghiêm trọng trên mặt trận Donetsk khi Nga sẽ chọc sâu hơn nữa vào khu vực và có lợi thế lớn trong mục tiêu kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Theo Reuters, lực lượng Nga kiểm soát khoảng mùng 1 tháng 5 lãnh thổ Ukraine kể từ khi mở chiến dịch quân sự hồi tháng 2 năm 2022, đang tiến vào miền đông Ukraine trong nỗ lực kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Với tốc độ tiến công nhanh chóng, Nga hiện kiểm soát khoảng 80% Donbass. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày mùng 2 tháng 9 cho hay, lực lượng Nga đang tiến nhanh hơn ở miền đông Ukraine so với trước đây, kiểm soát thêm vài km vuông mỗi ngày. Nga đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ ở Ukraine, trong đó có Lugansk và Donetsk, vùng Donbass, bất chấp sự phản đối của Ukraine và phương Tây. Nga tiến công nhanh ở Donbass, nêu điều kiện đàm phán với Ukraine. Nga tuyên bố không đàm phán hòa bình với Ukraine khi Kiev đang triển khai chiến dịch quân sự ở vùng biên giới Kursk.
Tất nhiên chúng tôi sẽ không đàm phán với họ cho đến khi chúng tôi đẩy họ ra khỏi lãnh thổ của mình, hãng tin TASS dẫn lời ông Sergei Shoigu, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Nga và hiện là người đứng đầu Hội đồng An ninh Nga, tuyên bố hôm mùng 10 tháng 9. Theo ông Shoigu, bất kỳ nỗ lực đối thoại nào với Kiev chỉ có thể thực hiện được sau khi quân đội Ukraine rút hoàn toàn khỏi lãnh thổ Nga. Ông Shoigu cho biết cuộc tấn công của Ukraine vào tỉnh Kursk hôm mùng 6 tháng 8 nhằm mục đích cải thiện vị thế đàm phán của Kiev và chuyển hướng lực lượng Nga khỏi mặt trận Donbass ở miền đông Ukraine. Tuy nhiên, ông Shoigu tuyên bố lực lượng Nga đang tăng cường tốc độ tấn công ở Donbass, kiểm soát gần 10 km² trong tháng 8 và 8 ngày đầu tháng 9. Các hãng tin Nga dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga hôm mùng 10 tháng 9 cho biết lực lượng Moscow đã kiểm soát thêm 4 ngôi làng ở miền đông Ukraine. Theo Reuters, lực lượng Nga kiểm soát khoảng mùng 1 tháng 5 lãnh thổ Ukraine kể từ khi mở chiến dịch quân sự hồi tháng 2 năm 2022, đang tiến vào miền đông Ukraine trong nỗ lực kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Với tốc độ tiến công nhanh chóng, Nga hiện kiểm soát khoảng 80% Donbass. Dữ liệu nguồn mở và báo cáo chiến trường cho thấy, trong tháng 8, lực lượng Nga ở Donbass đã tiến công với tốc độ nhanh nhất trong khoảng 2 năm qua, mặc dù Ukraine cũng đã kiểm soát một phần tỉnh Kursk của Nga. Ukraine tuyên bố kiểm soát khoảng 300 km² lãnh thổ Nga ở Kursk và bắt giữ gần 600 tù binh sau hơn một tháng đưa quân qua biên giới. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov tuyên bố quân đội Nga có kế hoạch đánh bật quân đội Ukraine ra khỏi tỉnh Kursk. Tất nhiên, quân đội có tất cả các kế hoạch cần thiết, nhưng tôi không nghĩ rằng những kế hoạch này có thể được thảo luận công khai, ông Peskov nói khi được hỏi khi nào quân đội Ukraine sẽ bị đẩy ra khỏi lãnh thổ Nga. Theo thống kê của Bộ Quốc phòng Nga hôm 9 tháng 9, tổn thất của quân đội Ukraine tại Kursk lên tới hơn 11.420 quân, 89 xe tăng và 74 xe bọc thép chở quân. Lực lượng Nga tuyên bố tiếp tục các hoạt động để đẩy lùi quân đội Ukraine khỏi khu vực này. Hòa đàm giữa Nga và Ukraine bế tắc sau khi Kiev bất ngờ rút khỏi đàm phán với Moscow về các điều kiện nhằm chấm dứt xung đột. Cuối năm 2022, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ban hành sắc lệnh cấm đàm phán với chính quyền của Tổng thống Putin. Ông Zelensky cũng đưa ra công thức hòa bình 10 điểm, trong đó có điều khoản yêu cầu Nga rút hết quân khôi phục đường biên giới năm 1991 cho Ukraine. Trong khi đó, Nga tuyên bố mọi đàm phán phải dựa trên thực tế mới về lãnh thổ, nghĩa là Ukraine phải công nhận các vùng lãnh thổ đã sáp nhập vào Nga. Tổng thống Vladimir Putin ngày 2 tháng 9 cho biết ông tin rằng Ukraine rốt cuộc sẽ chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán bởi chiến dịch đột kích vùng biên giới cơ sở Nga cuối cùng sẽ thất bại. Tổng thống Putin chỉ trích cuộc đột kích của Ukraine là hành động khiêu khích nghiêm trọng và sẽ bị đáp trả thích đáng. Chủ nhân Điện Kremlin cũng nêu rõ Nga sẽ không đàm phán khi Ukraine tấn công vào dân thường và các hạ tầng dân sự. Nga chưa đánh bật Ukraine khỏi Kursk, cuộc đấu ai chớp mắt trước. Nga dường như có những tính toán nhất định khi chưa giáng đòn quyết định đánh bật lực lượng Ukraine khỏi lãnh thổ sau hơn 3 tuần diễn ra cuộc đột kích. Hàng loạt cuộc không kích do Nga tiến hành nhằm vào Ukraine trong những ngày qua với hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa đã cung cấp bằng chứng cho thấy sức mạnh quân sự bền bỉ của Moscow. Tuy nhiên, với tất cả hỏa lực đó, Nga vẫn chưa thể giành lại một phần lãnh thổ nhỏ ở tỉnh Kursk mà Ukraine đã kiểm soát từ đầu tháng này. Ngoài ra, quân đội Nga còn phải đối mặt với các nỗ lực của lực lượng Kiev nhằm đột nhập vào tỉnh Belgorod của Nga. Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sẽ buộc Ukraine phải rút quân khỏi Kursk, nhưng những bước tiến gần đây của quân đội Nga lại tập trung ở phía đông Ukraine chứ không phải vùng biên của Nga. Bây giờ cả quân đội Nga và Ukraine dường như tập trung vào cuộc chiến ở lãnh thổ của đối phương, nơi họ đang kiểm soát một số khu vực ngay cả khi điều đó đồng nghĩa với việc họ phải để ngỏ các khu vực ngay chính trên lãnh thổ của mình. Đây dường như là trò chơi xem ai trước mắt trước. Người Ukraine đang kiểm soát lãnh thổ của Nga, còn người Nga đang tiến về phía đông Ukraine. Vấn đề là ai sẽ rút quân trước, một quan chức tình báo phương Tây nói với NBC News. Ưu tiên của Nga New York Times dẫn lời các quan chức phương Tây và các chuyên gia quân sự cho biết, lý do chính xác khiến Moscow cho đến nay vẫn chưa đẩy lùi được cuộc xâm nhập nước ngoài lớn nhất vào lãnh thổ Nga kể từ Thế chiến II dường như không chỉ là vấn đề về nhân sự và thiếu thông tin tình báo chiến trường mà còn là vấn đề về các ưu tiên của Nga. Một số chuyên gia cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin dường như không coi cuộc tấn công của Kiev vào Kursk là mối đe dọa đủ nghiêm trọng để khiến ông phải rút quân khỏi vùng Donbass ở miền đông Ukraine, trong khi kiểm soát Donbass lại là mục tiêu ưu tiên của ông chủ Điện Kremlin. Chúng tôi chưa thấy một cuộc di chuyển quân lớn nào của Nga khỏi mặt trận phía đông Ukraine, quan chức tình báo cấp cao của phương Tây tiết lộ. Nhiều tháng sau khi mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022, Nga đã tuyên bố sáp nhập các khu vực Donetsk, Lugansk, Zaporizhia và Kherson ở Ukraine vào lãnh thổ Nga. Do vậy, việc kiểm soát hoàn toàn các khu vực này là ưu tiên hàng đầu của Nga. Thay vì tập hợp người dân chống lại mối đe dọa nhằm vào lãnh thổ Nga, Điện Kremlin lại muốn coi nhẹ cuộc xâm nhập của Ukraine. Nigel Davis, chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, cho biết, các kênh truyền thông Nga coi vụ tấn công của Ukraine và Kursk là bằng chứng cho thấy ý đồ leo thang căng thẳng của Kiev.
cũng như chứng minh rằng quyết định của Nga khi mở chiến dịch quân sự tại Ukraine là phù hợp. Tatiana Tanova, chuyên gia cấp cao tại Trung tâm Canary Eurasia, cho rằng mặc dù người dân ở Kursk có thể không hài lòng với phản ứng của chính quyền Nga đối phó với cuộc đột kích của Ukraine, nhưng họ vẫn sẽ ủng hộ chính quyền. Theo bà Tanova, cuộc đột kích của Ukraine có thể là một đòn giáng vào danh tiếng của Điện Kremlin, nhưng không làm gia tăng đáng kể tâm lý bất mãn trong công chúng. Thay vào đó, cuộc tấn công của Ukraine có thể dẫn đến việc người dân Nga tập hợp xung quanh chính quyền và gia tăng lập trường chống Ukraine và chống phương Tây. Tổng thống Putin đã tuyên bố vào tháng 6 rằng Ukraine phải rút quân khỏi một số khu vực mà Nga đã kiểm soát như một điều kiện cho việc đàm phán hòa bình. Tuy nhiên, Ukraine đã bác bỏ điều kiện này. Khi tập hợp lực lượng để đối phó với cuộc xâm nhập của Ukraine ở Kursk, Nga đang làm mọi cách có thể để tránh rút các đơn vị khỏi cuộc tấn công của Nga ở Donbass. Hiện tại, Nga đánh giá rằng họ có thể ngăn chặn mối đe dọa trên lãnh thổ của mình mà không ảnh hưởng đến mục tiêu quan trọng nhất của Nga ở Ukraine, chuyên gia God Davis nhận định. Ngay cả khi lực lượng Ukraine bắt đầu tiến vào Kursk hôm 6 tháng 8, quân đội Nga vẫn tiếp tục tấn công xung quanh thành phố chiến lược Pozor và các khu vực khác ở Donetsk. Bộ Quốc phòng Nga đã tuyên bố kiểm soát hàng loạt khu định cư ở Pozor kể từ khi cuộc đột kích của Ukraine vào Kursk bắt đầu. Thậm chí, cả Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và tư lệnh quân đội Ukraine đều thừa nhận tình hình ở Pozor vô cùng khó khăn. Nga muốn tiếp tục các cuộc tấn công vào Pozor mà không phải rút nguồn lực từ Pozor về Kursk. Nikolen, chuyên gia cấp cao tại Trung tâm Phân tích Chính sách châu Âu có trụ sở tại Washington nói, không giống như Pozor, nơi lực lượng Ukraine đã xây dựng các công sự kiên cố, các khu vực khác ở Donetsk vẫn nằm dưới sự kiểm soát của Ukraine nhưng được phòng thủ kém hơn và dễ bị Nga tấn công hơn nếu Pozor thất thủ. Phát biểu về chiến dịch Kursk trong các cuộc họp với các quan chức Nga, Tổng thống Vladimir Putin mô tả cuộc đột kích này là nỗ lực của Ukraine nhằm làm chậm chiến dịch của Nga tại Donetsk. Như ông tuyên bố, bước tiến của Nga vẫn tăng tốc bất chấp các sự kiện ở Kursk. Nga cũng tiến hành một loạt cuộc tấn công tầm xa liên tiếp vào lưới điện của Ukraine. Cuộc tấn công vào các cơ sở năng lượng của Ukraine hôm 26 tháng 8 là một trong những cuộc tấn công lớn nhất trong cuộc chiến, với hơn 200 tên lửa và máy bay không người lái được phóng và gây ra tình trạng mất điện trên khắp Ukraine. Các cuộc tấn công đã cho thấy những lỗ hổng trong hệ thống phòng không của Ukraine khi bị kéo căng để bảo vệ cả lực lượng ở tiền tuyến cũng như cơ sở hạ tầng. Các quan chức phương Tây và các chuyên gia quân sự cho biết, mặc dù bị bất ngờ trước cuộc tấn công của Ukraine vào Kursk, Nga vẫn quyết tâm giành quyền kiểm soát Pozor, một thành phố đóng vai trò là trung tâm hậu cần quan trọng ở khu vực Donbass phía đông Ukraine, và giới chức Nga dường như không có ý định rút quân khỏi mặt trận này. Mục đích cuộc tấn công mùa hè của Nga ít nhất là chiếm được Pozor. Đại tá Mark Kusler, người giám sát việc phát triển lực lượng tại Học viện Đào tạo quân sự chính của Áo và theo dõi sát sao cuộc chiến ở Ukraine, nhận định. Trong 3 tuần kể từ khi Ukraine mở chiến dịch quân sự tại Kursk, các quan chức thừa nhận những bước tiến chậm nhưng ổn định của Nga gần Pozor đã tăng lên. Theo đại tá Ne, khi quân đội Nga tiếp tục tiến về Pozor, dường như không có bất kỳ sự suy yếu nào trong động lực của Nga đối với việc tái triển khai lực lượng tới Kursk. Mặc dù vậy, Moscow đã bắt đầu phản ứng ở Kursk, gần đây đã điều động hàng nghìn quân tới mặt trận này và đe dọa sẽ trả đũa Kiev. Cuộc xâm nhập của Ukraine khiến người Nga bị sốc, nhưng điều đó sẽ không kéo dài mãi mãi. Họ sẽ tập hợp lại lực lượng và đưa ra phản ứng phù hợp. Christopher G. Cavalli, tướng của quân đội Mỹ và là chỉ huy quân sự hàng đầu của NATO, cho biết trong bài phát biểu trước Hội đồng quan hệ đối ngoại vào ngày 15 tháng 8. Bước khởi đầu chậm của Nga, các quan chức và chuyên gia nhận định, lực lượng Nga ở Kursk không có đủ quân số cũng như kinh nghiệm để phòng thủ nhanh chóng khi quân đội Ukraine tấn công dữ dội qua biên giới hôm 6 tháng 8. Những người tham gia trận chiến cũng không có đủ vũ khí hoặc thiết bị để chống lại quân đội Ukraine. Nikolai So, người từng là nhà ngoại giao Nga và Liên Xô, hiện là thành viên cấp cao tại Trung tâm giải trừ quân bị và không phổ biến vũ khí hạt nhân viên ở Áo, cho biết thông tin tình báo do các đồng minh phương Tây cung cấp đã giúp Ukraine có bức tranh rõ ràng hơn về vị trí của quân đội Nga trong khu vực, giúp Kiev đưa ra quyết định về những nơi có thể kiểm soát mà không gặp nhiều kháng cự. Ban đầu không rõ ai là người chịu trách nhiệm về phản ứng của Nga đối với chiến dịch đột kích của Ukraine. Cho đến nay, FSB, cơ quan an ninh của Nga, được giao nhiệm vụ chỉ đạo phản ứng chứ không phải Bộ Tham mưu quân đội Nga, đơn vị chịu trách nhiệm ở miền đông Ukraine. Không có chỉ huy rõ ràng, lực lượng Nga tự phản ứng và vẫn ở thế yếu. Điều này cho phép Ukraine mở rộng mặt trận của họ. Ranf Goff, cựu quan chức cấp cao của Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA từng phục vụ ở Đông Âu và Liên Xô cũ, cho biết, cho đến nay, Ukraine đã tuyên bố kiểm soát gần 300 km vuông lãnh thổ Nga, tương đương 100 khu định cư, đồng thời bắt giữ gần 600 tù binh Nga. Theo một phân tích của công ty tình báo quốc phòng JINS, sau phản ứng chậm ban đầu, Nga dường như đang lên kế hoạch cho một cuộc đối đầu biên giới dài hạn hơn với Ukraine. Phân tích kết luận rằng phản ứng của Moscow hơi chậm, nhưng vẫn có phương pháp và triệt để. Ông Solo cho biết Nga đã triển khai trực thăng tấn công đến Kursk và gần đây đã tăng cường các cuộc tấn công bằng pháo binh vào lực lượng Ukraine tại mặt trận này.
Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố thương vong của Ukraine ở Kursk lên tới hơn 7.000 quân và hàng trăm thiết bị quân sự của Ukraine đã bị phá hủy. Tướng Alexander Siki, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, thừa nhận cho đến nay Nga đã triển khai 30.000 quân đến khu vực này và đang gửi thêm quân mỗi ngày. Nga đã triển khai chủ yếu các đơn vị dự bị và binh lính từ các khu vực ở phía nam và đông bắc Ukraine, vốn không phải là thành phần chính trong lực lượng của Moscow tiến công ở Pozhar. Các quan chức Mỹ đánh giá rằng Nga cần ít nhất 50.000 quân để đẩy lùi lực lượng Ukraine ra khỏi Kursk, và đó không phải là số lượng quân mà Nga muốn triển khai. Có vẻ như ông Putin không quan tâm đến điều đó. Mikhailo Samu, nhà phân tích quân sự Ukraine và là giám đốc của mạng lưới nghiên cứu địa chính trị mới, cho biết. Tuy nhiên, Đại tá Ne cho biết lực lượng tiếp viện của Nga đã làm chậm đáng kể đà tiến của Ukraine trong khu vực Kursk. Moscow dường như tính toán rằng việc chuyển hướng đủ nguồn lực để đẩy lùi hoàn toàn cuộc xâm nhập của Ukraine khỏi Kursk, một khu vực không quá quan trọng về mặt chiến thuật, sẽ không phải là cách sử dụng tốt nhất sức mạnh quân sự Nga, nhất là khi chiến dịch này buộc Ukraine phải triển khai nguồn lực nếu Kiev muốn tiếp tục giữ vững những vùng lãnh thổ mà họ đã kiểm soát ở Nga. Nếu Nga ném mọi thứ họ có vào Kursk, họ lại đang chơi trò chơi của Ukraine, chuyên gia sau nói. Phản ứng hạn chế của Nga, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết chiến dịch Kursk nhằm tạo ra vùng đệm để ngăn chặn các cuộc tấn công của Nga vào Ukraine. Với tình hình giao tranh ở Kursk đang thay đổi, khác với các tuyến đầu cố định ở Donetsk, các đơn vị Ukraine có thể di chuyển khắp vùng Kursk mà không cần thiết lập sự hiện diện lâu dài tại các khu vực mà họ tuyên bố kiểm soát. Các nhà quan sát cho rằng Nga không có đủ nguồn lực phối hợp tốt để đánh bật lực lượng Ukraine ở Kursk. Giới quan sát ước tính Nga cần hàng chục nghìn quân để đánh bật hoàn toàn lực lượng Ukraine khỏi Kursk. Khoảng 10.000 quân Ukraine đã sử dụng những khu rừng rậm rạp ở Kursk làm nơi trú ẩn. Những nỗ lực của Moscow nhằm chống lại cuộc tấn công mới của Ukraine dường như chỉ giới hạn ở việc điều động các đơn vị từ khắp nước Nga, bao gồm một phần lực lượng dân quân và lực lượng không chính quy. Venbari, nghiên cứu viên cao cấp về chiến tranh trên Bộ Tại viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, bình luận. Theo các nhà bình luận, Tổng thống Putin cũng không muốn triệu tập thêm quân dự bị cho mặt trận Kursk vì lo ngại nguy cơ bất ổn như những gì từng xảy ra khi ông ra lệnh huy động 300.000 quân để ứng phó với cuộc phản công của Ukraine hồi năm 2022, một động thái không được nhiều người Nga ủng hộ. Trong bối cảnh thiếu nguồn lực cho một chiến dịch phản công ở Kursk, Nga hiện tập trung vào việc ngăn chặn Ukraine tiến sâu hơn bằng cách phong tỏa các tuyến đường và nhắm vào lực lượng dự bị của Kiev. Trong khi đó, Ukraine đã khiến quân đội Nga gặp khó khăn khi phá hủy các cây cầu bắc qua sông, làm gián đoạn tuyến hậu cần huyết mạch cho một số đơn vị Nga trong khu vực và tạo điều kiện để thiết lập một khu vực kiểm soát. Chuyên gia Len dự đoán quân đội Ukraine có thể sử dụng sông để tạo ra một vùng đệm. Tôi dự đoán Ukraine sẽ tìm thêm một số nút thắt về hậu cần và cơ sở hạ tầng của Nga, không chỉ có các cây cầu, và kiểm soát những nút thắt đó, ông nói. Phó Giám đốc Cục Tình báo Trung ương, CIA Mỹ David Cohen cho biết Ukraine dường như có ý định kiểm soát một số lãnh thổ Nga trong khoảng thời gian nhất định. Họ vẫn ở lại Nga. Họ đang xây dựng hệ thống phòng thủ, ông Cohen cho biết, đồng thời nhận định Nga khó có thể giành lại lãnh thổ bị Ukraine kiểm soát. Một quan chức tại cơ quan an ninh Ukraine vừa trở về từ Suha, một trong những thị trấn biên giới của Nga hiện do Ukraine kiểm soát, nói với NBC News rằng Ukraine không cần đất của Nga, nhưng hiện tại chúng tôi cần phải ở đây. Đây là một trò chơi mà chúng ta có thể cùng nhau chơi. Nếu họ kiểm soát lãnh thổ của chúng tôi sẽ ở lại đây, quan chức Ukraine tuyên bố. Rủi ro thiệt hại bằng cách tiến hành các cuộc không kích dữ dội vào Ukraine trong những ngày gần đây. Nga đã chứng minh rằng nước này có đủ máy bay không người lái và tên lửa tấn công để tàn phá quân đội Kiev trên chính lãnh thổ Ukraine, với giả thuyết đặt ra là Moscow hiện có thông tin tình báo để xác định vị trí của đối phương. Tuy nhiên, chuyên gia So cho biết Nga có thể tính đến nguy cơ chính người dân nước này gặp tổn thất nếu Moscow tấn công mạnh ở Kursk. Nếu có thể, Nga thực sự có thể muốn chọn lọc mục tiêu hơn một chút, ông nói. Ngoài ra, bóng ma về một vụ tai nạn tại nhà máy điện hạt nhân Kursk, nằm cách nơi giao tranh khoảng 40 km, cũng ảnh hưởng đến quyết định tấn công của Nga ở Kursk. Các hoạt động tại nhà máy vẫn diễn ra, tuy nhiên nhà máy không có mái vòm bảo vệ và do vậy rất dễ bị tổn thương và mong manh. Rafael Mariano Grossi, người đứng đầu cơ quan nguyên tử của Liên Hợp Quốc, cho biết sau chuyến thăm nhà máy. Ông Grossi cho biết ông đã được xem các mảnh vỡ của máy bay không người lái mà Nga cho là được sử dụng để tấn công nhà máy điện hạt nhân Kursk. Nếu lò phản ứng hạt nhân bị tấn công, hậu quả có thể vô cùng nghiêm trọng, quan chức Liên Hợp Quốc cảnh báo. Một giả thuyết được đặt ra là Ukraine đang giữ lại một số hỏa lực trong trường hợp quyết định tiến hành một cuộc tấn công bất ngờ thứ hai. Daroma Scott, chuyên gia cấp cao tại Quỹ Carnegie vì Hòa bình Quốc tế tại Washington, nói rằng một số blogger quân sự Nga đã kêu gọi Moscow không gửi quân tiếp viện lớn đến Kursk vì điểm này có thể khiến Nga sẽ bị tổn thương ở những nơi khác. Bằng việc kiểm soát một phần lãnh thổ Nga, Ukraine có thể định hình lại chiến trường. Tuy nhiên, các nhà phân tích cho rằng việc chuyển hướng một số lực lượng tinh nhuệ nhất của Ukraine khỏi mặt trận phía đông để sang chiến đấu ở Kursk là một canh bạc đối với Kiev.
Tất cả những điều này đều mang lại rủi ro đáng kể, đặc biệt là nếu nỗ lực kéo căng quá mức lực lượng Nga dẫn đến việc kéo căng quá mức lực lượng Ukraine vốn có quy mô nhỏ hơn, trên Zabari nói. Nỗ lực thiết lập vùng kiểm soát ở Kursk sẽ kéo dài thêm hơn nữa chiến tuyến hơn 1.000 km, làm tăng thêm những thách thức mà lực lượng Ukraine phải đối mặt trong bối cảnh họ đang thiếu quân và vũ khí. Việc bảo vệ các vị trí bên trong lãnh thổ Nga cũng khiến Ukraine phải đối mặt với các vấn đề hậu cần nghiêm trọng và các tuyến tiếp viện mở rộng dễ dàng trở thành mục tiêu bị tấn công. Hệ thống của Nga rất phân cấp và quy định chặt chẽ, vì vậy họ luôn mất một khoảng thời gian đáng kể để thích nghi với tình hình mới. Nhưng phải chờ xem Ukraine có thể duy trì ở đó như thế nào sau khi Nga đã thích nghi với tình hình và dốc toàn lực hành động, chuyên gia Lang nhận định. Theo New York Times NBC App Newsweek. Chiến sự Ukraine ngày 15 tháng 9, Nga lật ngược thế cờ ở Kursk, cắt 7 lữ đoàn Kiev. Quân Nga phản công từ 3 hướng, quyết tâm chia cắt đội hình Ukraine thành nhiều phần nhỏ ở phía bắc vành móng ngựa ở Kursk. Một khi những mũi này gặp nhau, họ sẽ bao vây đối phương một cách triệt để. Ukraine tháo chạy, Nga truy kích ở Chasiv, kênh Military Samazi đưa tin, chiến dịch phản công ở Kursk vẫn tiếp diễn. Quân đội Nga, RFAF đang ở Bimorka. Theo một số báo cáo, các khu định cư khác cũng đang bị họ tấn công tích cực. Phía đông Suha, lực lượng Moscow cũng đã phản công tại Boki. Để ngăn chặn cuộc phản công của đối phương, quân đội Ukraine, AFU đang can thiệp theo hướng Luva bằng một mũi đột kích mới. Hình ảnh định vị địa lý cho thấy lực lượng Kiev đang ở ngoại ô Obuchka. Trên bản đồ dưới đây, ta có thể thấy các cánh quân Nga đang tiến từ ba phía bắc, đông và tây. Điều đó thể hiện rất rõ quyết tâm của họ là chia cắt đội hình Ukraine thành nhiều phần nhỏ ở phía bắc vành móng ngựa theo các đường nét đứt màu trắng. Một khi những mũi phản công này gặp nhau, RFAF sẽ bao vây truy quét đối phương một cách triệt để. Phía bắc Chasiv, RFAF đã chiếm thêm các khu vực dọc theo kênh đào. Xa hơn về phía nam, gần Ivanivke, AFU cũng được cho là đang từ bỏ vị trí của họ ở phía đông kênh đào và rút lui đến các vị trí phòng thủ tốt hơn, theo một số blogger quân sự. Tại Pozor, lực lượng Kiev tại làng Uren đang trong tình trạng nguy cấp. Quân đội Nga đã tiến lên từ phía bắc và khu định cư hiện đã bị bao vây một phần. Theo các nhà quan sát quân sự Ukraine, RFAF đã chiếm được phần lớn ngôi làng. Về phía Uleza, Voziane, lực lượng Moscow tiến về phía tây Voziane và chiếm được khoảng một nửa khu phức hợp công nghiệp. Tiền tuyến vẫn diễn ra giao tranh ác liệt. Nga lật ngược thế cờ ở vùng Kursk, chia cắt 7 lữ đoàn Ukraine. Kênh Azovka cho biết, trong tuần qua, sự kiện chính mà mọi người đã chờ đợi từ lâu là cuộc phản công của Nga bắt đầu ở vùng Kursk. Bộ Quốc phòng Nga ngày 14 tháng 9 tuyên bố, trong 24 giờ qua, không quân Nga đã tấn công vào cứ điểm của 7 lữ đoàn AFU ở Kursk. Ngoài ra, họ cũng tấn công lực lượng dự bị của 11 lữ đoàn ở vùng Sumy của Ukraine, nơi giáp biên giới Nga. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố, Kiev đã mất hơn 13.100 quân ở mặt trận Kursk kể từ khi bắt đầu chiến dịch đột kích. Sau khi nhanh chóng chiếm lại 10 khu định cư ở quận Zheneki trong 2 ngày, giờ FAF tiếp tục tuân theo một kế hoạch dễ đọc nhưng hợp lý và quan trọng nhất là hiệu quả. Điều này có nghĩa là đánh sập một cách triệt để hàng phòng ngự do lực lượng Kiev thiết lập ở các làng Pozoki, Totoiluk và Bimorka, giành chỗ đứng vững chắc trên đường cao tốc Suhazi và buộc đối phương phải củng cố Suha một cách có phương pháp, từ đó có thể đẩy lùi AFU về bên kia biên giới. Tất nhiên, Kiev sẽ không chịu khuất phục một cách dễ dàng. Họ đã nghĩ ra một con đường mới cho mình bằng hình thức xâm nhập làng biên giới Novi Put đến quận Luki. Tuy vậy, những nỗ lực tiến sâu hơn từ đó đã bị cản trở bởi không quân và pháo binh Nga. Nhưng AFU vẫn chưa từ bỏ ý đồ dù điều này không giúp họ giữ được Geneva bằng bất kỳ cách nào. Kế hoạch của quân đội Nga đang được thực hiện như thế nào và điều gì rất có thể sẽ xảy ra tiếp theo đang khiến Bộ Chỉ huy AFU phải đau đầu tính toán cố thủ hay rút chạy. Theo kênh V3, chiến dịch phản công quy mô lớn của Nga ở Kursk đang tiếp diễn với việc bắt đầu các trận chiến giành Bimorka và phòng thủ Veseloghe. Lực lượng Moscow trong cuộc phản công đã tiến đến vùng ngoại ô Bimorka và Pozorge. Đồng thời, AFU đang tấn công vào sườn của quân đội Nga nhằm làm chậm tốc độ. Ở phía nam quận Lvov, giao tranh đã diễn ra trong hơn một ngày ở vùng ngoại ô phía nam Veseloghe, nơi các đội hình của AFU tiến lên sau khi vượt qua các chướng ngại vật trên biên giới vài ngày trước đó. Sau khi chiếm được làng Novi Put, lực lượng Kiev đang sử dụng khu định cư này làm nơi tập kết và làm bàn đạp để các nhóm tấn công tiếp tục giao tranh xung quanh Veseloghe. Tại quận Geneva, các nhóm tấn công tiên phong của RFAF đã tiến đến vùng ngoại ô của Pozorge và Bimorka, với các cuộc đụng độ diễn ra ở phía tây của Bimorka. AFU đang triển khai quân tiếp viện để làm chậm bước tiến của quân đội Nga. Pháo binh và không quân hỗ trợ tích cực các đơn vị Moscow đang tiến lên, thường xuyên phá hủy các phương tiện hỗ trợ hỏa lực của AFU. Ví dụ, tại khu vực Zano, không quân Nga đã phá hủy một khẩu pháo tự hành của đối phương tại một trận địa trong rừng. Việc giành lại Bimorka sẽ tạo ra mối đe dọa đối với hệ thống chiến tuyến của AFU chạy qua đường cao tốc 38 cây 30. Trong trường hợp này,
nhóm lực lượng Kiev ở khu vực Geneva có thể phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nguồn cung nghiêm trọng. Thông tin lan truyền về việc giành lại Zano vẫn chưa được xác nhận, mặc dù với tốc độ tiến quân hiện tại, giờ FAF có thể sớm đến được vùng ngoại ô phía bắc của ngôi làng. Sông Nago tạo ra một chướng ngại vật tự nhiên. Tại quận Suha, lực lượng Moscow đã tiến hành một cuộc tấn công vào Boki. Sau các cuộc không kích, các nhóm xung kích đã tiến vào làng và bắt đầu phá hủy các hoàn điểm của đối phương. Hiện tại, AFU đã bị đẩy ra khỏi các vị trí ít nhất là ở phía đông bắc của khu định cư. Hướng tiến công này của Nga cho thấy rằng Panoze lân cận đã nằm trong tầm kiểm soát của họ. Bộ Tổng tham mưu Ukraine, Nga tấn công mạnh ở Pozor, Zakhoki Urenka Pravda đưa tin. Báo cáo tối ngày 14 tháng 9 của Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết, vào thứ Bảy, 131 cuộc giao tranh đã diễn ra, trong đó đối phương tấn công nhiều nhất ở Pozor và Zakho. Báo cáo có đoạn, trong 24 giờ qua, đã xảy ra 131 cuộc giao tranh. Nga tiến hành 63 cuộc không kích vào lãnh thổ Ukraine, thả 83 bom KAB. Ngoài ra, họ sử dụng 580 UAV và thực hiện hơn 3.300 cuộc tấn công bằng nhiều loại vũ khí khác nhau. Bộ Tổng tham mưu Ukraine khẳng định lực lượng phòng vệ đã cơ bản đẩy lùi các đợt xung phong của đối phương ở Kharkov, Liman, Seve, Samator, Tozet, Zemoki. Tại Ozekho, Nga đã phóng rocket không điều khiển vào các khu định cư Tikhatki và Lovo. Tại Dnieper, 8 cuộc tấn công của đối phương đều thất bại. Nga đang tập trung nỗ lực chính vào Pozor. Tại đây, trong ngày, họ tấn công 41 lần. AFU đã đẩy lùi 36 đợt tấn công, 5 cuộc giao tranh khác vẫn đang diễn ra. Trong ngày qua, Moscow đã mất hơn 330 quân nhân tử trận và bị thương cùng nhiều vũ khí, phương tiện chiến đấu, kho tàng bị phá hủy hoặc hư hỏng, báo cáo viết. Bên cạnh đó, quân phòng thủ đã đẩy lùi 39 đợt tấn công của đối phương theo hướng Zakhoki. Nga đã cố gắng tiến gần Selizovo, Urenkaya, Zanogorzoka, Zolinovka, Helatoroy, Geozeka, Tantinovka, Katezinovka và Henape. Trận chiến gần Katezinovka vẫn tiếp diễn, tình hình đang được kiểm soát, Bộ Tổng tham mưu cho hay. Nam cựu Bộ trưởng Quốc phòng Anh yêu cầu cho phép Kiev tấn công Nga. The Sunday Times đưa tin, 5 cựu Bộ trưởng Quốc phòng Anh gồm Grant Thap, Ben Wallace, Gavin Williamson, Penny Mordaunt, Liam Fox và một cựu Thủ tướng Boris Johnson đã kêu gọi Thủ tướng Anh Keir Starmer cho phép Kiev sử dụng tên lửa tầm xa Storm Shadow để tấn công Nga, ngay cả khi không có sự hỗ trợ của Mỹ. Các cựu quan chức này cảnh báo Thủ tướng Starmer rằng bất kỳ sự chậm trễ nào nữa sẽ khiến Tổng thống Nga Vladimir Putin trở nên táo bạo hơn. Ông Wallace cho biết nếu không hành động ngay bây giờ, Anh sẽ xoa dịu Điện Kremlin, trong khi ông Williamson gọi đó là sự vi phạm nghĩa vụ và cựu Thủ tướng Boris Johnson nói thêm, không có lý do gì để trì hoãn. Thủ tướng Anh Starmer đã bay đến Washington để hội đàm với Tổng thống Biden vào thứ Sáu ngày 13 tháng 9 để thảo luận về yêu cầu xin phép sử dụng tên lửa do Anh sản xuất của Tổng thống Volodymyr Zelensky. Những người trong cuộc của các nhà báo Anh cho biết các cuộc thảo luận kéo dài 90 phút tại Nhà Trắng rất cởi mở về những lựa chọn mà chúng ta phải đối mặt. Nhưng Tổng thống Mỹ Joe Biden và nhóm của ông đã nói rõ rằng họ muốn đợi cho đến khi nhà lãnh đạo Zelensky trình bày kế hoạch chiến thắng của mình. Ông Zelensky kêu gọi Mỹ không trì hoãn viện trợ đã hứa, Urenka Pravda đưa tin. Trong bài phát biểu tối ngày 14 tháng 9, Tổng thống Ukraine Zelensky kêu gọi Mỹ thực hiện các thỏa thuận về nguồn cung cấp viện trợ quân sự mà không chậm trễ. Ông nói, tôi đã có cuộc họp với một phái đoàn gồm các nghị sĩ Mỹ. Điều quan trọng ở mọi cấp là phải thông báo đầy đủ cho các đối tác về nhu cầu của chúng tôi, về lập trường của chúng tôi. Điều quan trọng là mọi người, đặc biệt là các quốc gia như Mỹ, phải thực hiện các thỏa thuận của chúng tôi một cách thực sự nhanh chóng. Điều này phải được cảm nhận ở tiền tuyến. Mọi sự chậm trễ trong các gói viện trợ quân sự đều có hậu quả tiêu cực ở tiền tuyến. Mọi nguồn cung cấp thực sự kịp thời và nhanh chóng đều có tác động tích cực. Tôi đã thông báo cho các nghị sĩ về tình hình hiện tại và triển vọng. Chúng tôi cũng đang chuẩn bị cho các cuộc họp tại Mỹ, nhà lãnh đạo cho biết thêm. Sau đó ông công bố một video về cuộc họp với các nghị sĩ và tuyên bố, tôi đã nói rằng trong tương lai gần, tôi sẽ đích thân trình bày một kế hoạch cho chiến thắng với Tổng thống Mỹ Joe Biden và các ứng cử viên Tổng thống của Đảng Cộng hòa và Dân chủ. Kiev cần MiG-29 của Ba Lan. Interfax Ukraine đưa tin. Bộ trưởng Ngoại giao Ukraine Andriy Sybiha trong một cuộc thảo luận trong khuôn khổ cuộc họp lần thứ 20 của chiến lược châu Âu JATA, Is tuyên bố Kiev cần tiêm kích MiG-29 của Ba Lan, nhưng để thực hiện việc chuyển giao, họ cần sự giúp đỡ từ các đối tác trong vấn đề tuần tra không phận Ba Lan. Ông Sybiha nói, chúng tôi hiểu rõ các đối tác của mình có gì và cần giải pháp nào cho vấn đề này. Tôi rất vui khi Ngoại trưởng Ba Lan Jazycki ở đây với chúng tôi. Cụ thể, chúng tôi cần những chiếc MiG mà các bạn có, và để có thể cung cấp MiG, cần phải tăng cường năng lực, đặc biệt là EU, để tuần tra không phận trên Ba Lan. Chúng tôi rất hy vọng rằng các đối tác của chúng tôi sẽ tuân thủ logic mở các cụm đàm phán song song, chứ không phải từng cụm riêng rẽ, chính xác là song song.
Chúng tôi rất trông đợi vào sự hỗ trợ của các đồng minh EU của mình. Ông cũng lưu ý tầm quan trọng của việc hỗ trợ Kiev trong lĩnh vực năng lượng vào trước thềm mùa đông khó khăn. Những quyết định sẽ được đưa ra hôm nay sẽ giúp chúng tôi giảm thiểu tối đa những rủi ro có thể xảy ra. Ông cho biết, Kiev mong đợi những quyết định quan trọng sẽ được đưa ra trong thời gian Ba Lan giữ chức Chủ tịch EU từ ngày 1 tháng 1 năm 2025. Trước đó, Bộ trưởng Ngoại giao hai nước cho biết họ đã thảo luận về tiến độ thành lập cái gọi là quân đoàn Ukraine trên lãnh thổ Ba Lan. Theo người đứng đầu Bộ Ngoại giao Ukraine, việc thành lập đơn vị trên được mô tả trong thỏa thuận an ninh song phương, đòi hỏi các bước thực tế có liên quan theo định hướng của Bộ Quốc phòng.